Bởi vì cô này có một cách tiếp nha. Đó là cô vẫn dạy là chuyển đổi thế nào? Chuyển đổi thế nào? Ít. Em muốn dạy ít đúng không? Chuyển thành ăn nét. Cho nên ít nó thì mới bằng gì? Ít nó mới bằng cái ăn nét. Nhưng bình thường cô hướng dẫn là với lại bình thường ở đây là nó thích hợp không thông tin, là thông tin mỗi phụ đây không mắc là sao? Như vậy sẽ là gì? Nhưng mà bé ăn nét không dùng bột không? Không. Bé ăn nét không cần bé không được bé cho nó. Như vậy sẽ phải chuyển của nó bé nào? Bé kia. Bởi vì nhắc lại ăn nét không được phép, bé ăn nét không được phép có. Như vậy ta sẽ phải là unless it is sunny, the children will not go swimming with. Nhớ chưa? Nhắc lại bé ăn nét được không? Không nhá. Số 5. Nào. Đi qua. Nào bạn Vi gì đến đây? Bạn Nguyên Quỳnh Phong Thảo gì đến đây? Hôm nay bạn biết câu đi qua si cái gì đấy? Galaxy hay là cái đấy là Galaxy gì đấy? Số 6. Nào Bu. Nào ăn nét chuyển thành ít chúng ta đến độ cái ăn nét. Ít sao? Nào